sự tự do. Trả cho em những lời nói dối, trả cho em những vết thương em sẽ ngăn nắp vào anh bao ngày. Người dưng không cần quan tâm, yêu đương gì đâu hỏi thăm. Hôm nay anh vấp ngã chỉ biết nhìn xa xăm. Bởi vì yêu em thôi nên anh đành phải ngậm ngùi. Năm sau đừng mong muốn nhắc thơ em vậy thôi. Em thích thì em không em thích thì em không